Sẽ chia cái này, cái lòng vào trong cái này nhá mọi người nhá. Xong bắt đầu là chúng ta đóng dứt khoát này, đóng vào đây nhá, đóng dứt khoát. Đấy, mọi người nhìn thấy nó vào chưa, nó đẩy kín luôn chưa.
Và bây giờ mình sẽ thử bơm cái lốp chân không này xem nó có hiệu quả không nhé. Đầu tiên là mình sẽ xả hết hơi đi và ép cái tanh của lốp vào nhé. Bây giờ mình sẽ dùng cái dụng cụ ép tanh lốp này để ép cái tanh lốp này vào nhé. Giới thiệu mọi người đây, cái này là cái ép lốp rất là hay, nó dùng cái bánh răng để bẩy rất là khỏe luôn. Đấy. Chúng ta có thể là kéo vào, kéo ra. Đấy. Rất là linh hoạt. Đấy. Khi chúng ta để đây, chúng ta muốn kéo ra chúng ta sẽ gạt cái tay này ra sau, và chúng ta có thể đẩy ra để vào rất linh hoạt nhanh chóng. Đấy. Xong chúng ta lấy cái này, chúng ta bẩy xuống ép. Đấy. Ấn này để kéo ra. Đấy. Mình sẽ ép cho mọi người xem nhé. Cái này cái ép lốp. Đấy, ép lốp, chuyên ép lốp không xăm, thay lốp hoặc là thay van, chúng ta lấy cái này để ép vào rất là tiện lợi luôn. Đấy, mình đặt vào đây. Mình đặt đúng vào vị trí nhá. Ép. Đấy, cái vành lốp nó đã được ép vào rồi. Đấy. Đấy. Ok. Đây, mọi người nhìn xem, cái này nó ép cái vành lốp vào nhá, để nó hở. Mọi người muốn thay van cũng rất dễ. Nếu không có dụng cụ này ép thì nó rất là mệt luôn, chúng ta cậy rất là mệt. Đấy. Sau khi ép chúng ta muốn tháo thì chúng ta sẽ gạt cái này ra, nó sẽ ép cái này ra để nó mở cái bánh răng nhá. Thế nào mở ra rồi. Đây, mọi người nhìn xem, cái này nó ép cái vành lốp vào nhá, để nó hở. Mọi người muốn thay van cũng rất dễ. Nếu không có dụng cụ này ép thì nó rất là mệt luôn, chúng ta cậy rất là mệt. Đấy. Sau khi ép chúng ta muốn tháo thì chúng ta sẽ gạt cái này ra, nó sẽ ép cái này ra để nó mở cái bánh răng nhá. Thế nào mở ra rồi. Rất đơn giản. Ok. Đây, mọi người nhìn này, ví dụ nó hở như này. Đấy, nó hở như này thì chúng ta bơm cách bình thường nó sẽ không vào. Bây giờ mình sẽ bơm cho mọi người xem nhá. Đây này. Nó hở như này thì như này thì làm sao mà bơm lên được, đúng không? Đấy. Có nhiều cái bánh to hơn, nó còn khó bơm hơn. Ok. Đấy. Chúng ta sẽ chia cái này, cái lòng vào trong này nhá, mọi người nhá. Xong bắt đầu là chúng ta đóng dứt khoát này, đóng vào đây nhá, đóng dứt khoát. Đấy, mọi người nhìn thấy nó vào chưa, nó đẩy kín luôn chưa. Đây. Trong này đã có hơi rồi này. Chỉ cần bơm nhẹ cái là nó đầy luôn. Căng đét à, đúng không? Cho mọi người xem nhá, lực mạnh này, nhá. Hôm nay mình chế cái súng bắn hơi để bơm lớp chân không của xe máy, xe điện hoặc là ô tô. Hy vọng cái video này sẽ đem lại cái gì đó bổ ích đến cho mọi người. Mình cũng xin dừng video tại đây. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.